Xin chào tất cả mọi người, ngày hôm nay shop cơ khí.vn sẽ giới thiệu cho mọi người bộ 3 sản phẩm gồm một con máy cắt này, một con máy hàn này và một con máy mài dành cho những người mà thích sửa chữa ấy. Mình có hàn lặt vặt ở trong gia đình ấy mọi người. Đấy, thì hôm nay shop cơ khí sẽ giới thiệu cho mọi người 3 bộ sản phẩm này. Thì đầu tiên là con máy cắt sắt mọi người này. Đây là con máy cắt sắt, công suất của nó là 1800W mọi người nhé. Cái dòng này thì mình dành cho những người mình cắt sắt hộp ấy, tầm 1-2 ly gì đấy. Đấy, làm gia đình lặt vặt thì mình dùng cái dòng này là thích hợp nhất rồi. Đấy, dòng này thì bên mình đang bán lẻ là 1,5 triệu nhé mọi người. Đây, mình giới thiệu qua về máy luôn này. Mã CLA 356A này, công suất 1800W này. Đấy, thương hiệu Classic này. Bên mặt trái là các thông số của máy mọi người. Sử dụng điện áp 220V này, tần số 50Hz này, công suất 1800W này. Tốc độ của nó lên đến 3.800 vòng trên phút nhé mọi người. Sử dụng đĩa 355 nhé. Đấy. Ok. Mặt trước này là có miêu tả về máy cũng như là về trong quá trình mình thay đĩa nhé mọi người. Tiếp theo thì mình bóc hộp sản phẩm ra để cho mọi người xem cái cấu tạo cũng như là cân nặng của máy như thế nào nhé. Mình sẽ cân qua cái trọng lượng của máy nhé mọi người. Trọng lượng của máy là nó rơi tầm 11,5 cân mọi người ạ. 11,5 cân nhá. Quay sát vào đấy đi. Thương hiệu Classic mọi người này. Đĩa 355 này. Đấy. Thì mình sẽ giới thiệu qua về thông số thân máy luôn. Theo Classic nhá. Công suất của nó là 1800W này. Tốc độ không tải là 3.800 vòng này, tần số 50Hz. Đĩa sử dụng đĩa 355. Ok. Tí nữa thì mình sẽ cắt thử luôn cho mọi người cùng xem. Đối con máy này thì bên mình cũng đã làm cái clip giới thiệu rất là nhiều rồi. Hôm nay mình giới thiệu sơ qua thì thôi. Tiếp theo là con máy hàn mọi người này. Con máy hàn này thì con 200E ấy. Con 200E Pro này thì những người mình làm sửa chữa ấy, trong gia đình thì mình dùng con máy này. Mà máy là MM200E này. Đấy, màu đỏ mọi người nhá. Con này thì mình cũng có clip mình làm rồi. Đấy. Ở trên thân máy này, quan sát. Trên thân máy này công ty cổ phần xuất khẩu Bảo Tín là nhà nhập khẩu mọi người nhá. Đấy, ở Shanghai, Trung Quốc. Ok. Bây giờ mình bóc hộp sản phẩm ra nhé mọi người. Sát vào đi. Mọi người xem này, mã máy này Betech MMA 200E Pro này. Đấy. Thiết kế của Nhật Bản này. Mặt trước của máy này. Núm chỉnh dòng hàn này. Dòng này thì nó không có màn hình hiển thị mọi người ạ. Thì mình chỉnh dòng hàn có cái núm chỉnh dòng hàn này mọi người nhé. Chân rác âm và dương này. Con này là chân rác nhỏ. Ok. Trên thân máy thì thương hiệu Betech này, dập nổi luôn mọi người này.
Mặt sau của máy này, công tắc này, quạt thông gió này. Máy này thì có một cái dây đeo mọi người. Dây đeo thì những người thợ người ta làm trên cao ấy thì người ta đeo cái dây này, nó rất là nhỏ gọn và tiện lợi luôn. Đối với dòng này thì mình cũng có video mình test rất là nhiều rồi. Mình xem phụ kiện một đi kèm luôn này. Kiện kèm theo là đầy đủ luôn đấy mọi người. Dây hàn này, dây hàn tầm 2 mét mọi người. Dây mát thì tầm 1 mét. Cái dòng này thì mình chỉ dùng gia đình thôi, hay là những người thợ người ta làm trên cao ấy thì mình dùng dòng này. Búa gõ xỉ này, mặt nạ hàn này. Đấy. Tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu về cái dòng máy mài này mọi người. Đây là dòng mài của Kaidu này, công tắc ở hông. Con này là 750W. Đấy. Đĩa 100. Con này cũng màu đỏ cam nha mọi người. Mình bóc hộp ra cho mọi người xem luôn. Đấy. Công tắc ở hông mọi người này. Thương hiệu Kaidu này. Đấy. Các thông số trên thân máy này, sát tía. 750W, công suất 750W này. Tốc độ không tải lên đến 11.000 vòng này. Đấy, sử dụng điện áp 220V. Dây cũng rất là chắc chắn luôn. Dây chịu điện áp đến 250V cơ. Ở trong thì có tay cầm phụ này, vành chắn này, hướng dẫn sử dụng này, cũng như là một cặp chổi than đi kèm. Mọi người đăng ký và sở hữu 3 con máy này ấy, thì mọi người đã đăng ký cái kênh YouTube của shop cơ khí.vn nhé mọi người. Hãy để lại số điện thoại cũng như là lời nhắn ấy, thì để bên mình sẽ tư vấn tận tình hơn. Đấy. Cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành cùng với shop cơ khí trong thời gian qua. Xin chân thành cảm ơn mọi người.